Hey man, đang ăn tù thôi. Coi thối cỡ nào hả? Ok. Ok, xin chào các bạn, và ngày hôm nay thì mình sẽ hướng dẫn các bạn đi đến với khu vực đó gọi là Ta Chĩa. Và nơi đây là một trong những cái địa điểm tham quan nổi tiếng bậc nhất của Đài Trung. Và ở đó có đền Mẫu Tổ rất là nổi tiếng, được xem là nổi tiếng toàn khắp Đài Loan này các bạn. Khi bạn đến với Đài Loan rồi thì từ các thành phố khác các bạn có thể lựa chọn hai phương tiện phổ biến. Đó là một là tàu, còn hai là tàu cao thịa, hay nói cách khác là tàu cao tốc ấy, để chúng ta đến với thành phố Đài Trung. Và nếu như bạn đi cao tốc đến Đài Trung thì bạn nên đi xe bus đến lại cái ga tàu, và từ ga tàu thì chúng ta sẽ bắt tàu thường để đi đến với Ta Chĩa. Còn nếu như bạn đi tàu thường thì từ ga tàu thường này chúng ta sẽ đến với Ta Chĩa một cách dễ dàng bằng tàu thường nhé. Hình ảnh mà các bạn vừa nhìn thấy đó chính là ga Ta Chĩa. Không gian ở phía trước của ga Ta Chĩa thì như thế này các bạn. Và mình đến thăm đền Mã Tổ vào ngày mùng 3 Tết và không ngờ rằng là nó đông đến độ như vậy. Bây giờ chúng ta bắt đầu tuyến hành trình nha. Theo chân mình, ok. Ok, xin chào các bạn. Mình đang đứng tại một ngôi chùa nổi tiếng tại khu vực Đài Trung và đang trên hành trình xếp hàng để mà có thể đi vào bên trong được. Bởi vì thực sự ở đây mặc dù không gian của ngôi chùa thì khá là nhỏ, nhưng mà chắc lẽ là nổi tiếng về cái độ linh thiêng của chùa, cho nên chắc lẽ là rất là nhiều người đến thăm. Mình nghĩ là không phải là người Đài Trung không, mà sẽ còn rất là nhiều người ở nhiều nơi khác nhau để đến nữa. Tại Đài Loan thì có khoảng 500 ngôi đền Mẫu Tổ như thế này, nhưng đây được xem là ngôi đền nổi tiếng nhất. Và tương truyền rằng là người dân Đảo Tiên tại Phúc Kiến đã đến đây vào khoảng năm 1730 và xây dựng ngôi đền nhỏ. Sau đó thì được phục dựng, được trùng tu, và cho đến ngày nay thì có một cái ngôi đền khang trang như thế này. Và đền thì có tiền điện, hậu điện, điện Nam Bắc, điện phòng Nam Bắc, rồi lầu chuông, gác trống. Và sự cầu kỳ trong cái mô típ trang trí cũng là một trong những điều đặc biệt của ngôi đền, với cái chủ đề là chim muông và hoa lá. Ngoài khu vực tham quan của ngôi đền thì chúng ta còn có thể ghé thăm khu vực tầng hầm, được xem là bảo tàng văn hóa Mẫu Tổ. Và tại đây có những cái gọi là báu vật của Đài Trung nói riêng và Đài Loan nói chung. Chúng ta có tượng Mẫu Tổ bằng vàng, và đây là một trong những báu vật thực sự rất là đặc biệt. Và nếu như bạn đến đây thì người ta không có cho quay camera các bạn nhé. Và cũng chính tại khu vực tầng hầm này chúng ta có thể có những cái bức khảm, đó chính là câu chuyện về cuộc đời của Mẫu Tổ, hay chúng ta còn biết tới đó là Thiên Hậu Thánh Mẫu. Có nhiều dị bản về câu chuyện của người, tuy nhiên thì cũng có một cái gọi là câu chuyện mà khá là phổ biến trong dân gian. Người sinh ra ở Phúc Kiến, và từ khi mà người tình sinh ra thì có một luồng ánh sáng hay là hào quang và hương thơm rất kỳ lạ. Và đặc biệt là từ khi sinh ra cho đến khi đầy tháng thì người không hề cất tiếng khóc. Vì vậy mà người còn có tên là Lâm Mặc, hay còn gọi là Lâm Mặc Nương. Vì sinh sống ở khu vực vùng biển cho nên bà rất là hiểu về khí tượng, thiên văn và thủy triều.
Đặc biệt là năm 16 tuổi thì khi người mẹ của người đang ngồi dệt vải thì người ngồi và chợp mắt thì bỗng khoa tay và múa chân khá là nhiều. Vì vậy mà người mẹ lo lắng và lay người dậy. Và lúc này thì người đã mở mắt ra để trả lời mẹ, nhưng mà cũng cùng lúc thì người đã không cứu được người anh cả và có giả thiết là cho rằng là người cha của người. Và sau đó thì những người anh đi biển quay trở về và kể lại câu chuyện trên. Và điều đặc biệt nhất phải kể tới đó là lễ hội hành hương tại khu vực này. Nó đã nổi tiếng trên toàn Đài Loan cũng như trên thế giới. Và nhắc tới Đài Loan thì không thể không kể tới đặc sản bánh dứa, hay nói cách khác là chúng ta gọi là trái thơm đó các bạn. Và nếu như mà chúng ta nói đến bánh dứa thì ở đây lại có những cái cơ sở sản xuất rất là nổi tiếng về bánh dứa. Cái tòa nhà mà các bạn đang thấy đó chính là chuyên sản xuất về bánh dứa. Và chúng ta cùng ghé thăm cái tòa nhà này thử như thế nào nhé. Và câu chuyện về bánh dứa như thế nào thì chúng ta sẽ hẹn ở một vlog khác nhé. Chắc là những người nổi tiếng để ăn rồi. Chắc chắn là những người nổi tiếng ở đây nó để ăn thôi. Này diễn viên gì thế này? Mà thật cái tem làm sườn cái gì? Cái tem hai Triều Vi. Kiểu ơi, những người nổi tiếng, những người nổi tiếng tới đây ăn rồi họ chụp ảnh lại. Vậy sao họ không thấy mình ta? Vì sao họ không thấy anh? Xem cảm làm sườn đấy. Trên quay ở phía trước có được không? Đứng vào đây. Đây là một quán ăn rất là nổi tiếng về làm xưởng ha. Người ta xếp hàng dài như thế này để có thể ăn được. Wow. Gân. Gân cũng núm đuôi. Xếp hàng từ bên kia qua đến đây. Thôi biết là tay làm một đạo cũng nhanh ha. We are forever learning, one step at a time. As long as the world is turning, I'll be by your side. We'll keep the fire burning, I'll never see you hurt. You know I can't explain it in a way of words. We both know that you'll understand, and you'll see if you take my hand, and I'll go out of my own way for you. I'll go out of my own way. Hey man, đang ăn tù thôi. Coi thối cỡ nào hả? Ok.
Mùi thối thôi, nhưng mà ngon lắm á. Chắc luôn. Ăn thử đi chưa? Nhớ chưa? Ở chứ. Chơi ở chợ đêm. Thử không mày. Dạ nha thôi, anh về lên này. Anh đem nữa. Mày yêu chung. Mày yêu chung. Không được.